thẳng thừng bác bỏ đề xuất của Mỹ về hòa bình của Ukraine. Dựa trên nhiều thông tin bị rò rỉ và cuộc phỏng vấn với Tổng thống đắc cử Hoa Kỳ Donald Trump vào ngày 12 tháng 12, có thể thấy rằng ông ấy đang nói về việc đóng băng xung đột dọc theo các tuyến đầu hiện tại, chuyển trách nhiệm đối đầu với Nga sang châu Âu. Bộ trưởng Ngoại giao Nga Sergei Lavrov bình luận vào ngày 29 tháng 12, chúng tôi chắc chắn không hài lòng với đề xuất từ nhóm của Tổng thống đắc cử Trump về việc hoãn tư cách thành viên NATO của Ukraine trong 20 năm và triển khai lực lượng gìn giữ hòa bình gồm các lực lượng Anh và châu Âu tại Ukraine. Lavrov cho biết Moscow vẫn chưa nhận được bất kỳ tín hiệu chính thức nào từ Hoa Kỳ về việc giải quyết vấn đề Ukraine, cho đến khi nhậm chức vào ngày 20 tháng 1 năm 2025. Donald Trump sẽ chỉ có tư cách là tổng thống đắc cử. Mọi chính sách trong mọi lĩnh vực đều do tổng thống và chính quyền hiện tại quyết định. Hiện tại, chỉ có chính quyền này mới có thẩm quyền làm việc với Nga thay mặt cho Hoa Kỳ, Lavrov nhấn mạnh. Trong chiến dịch tranh cử, Trump liên tục tuyên bố rằng ông có thể chấm dứt xung đột Nga-Ukraine trong vòng 24 giờ. Trong các tuyên bố gần đây, ông tiếp tục khẳng định rằng ông có thể nhanh chóng chấm dứt chiến tranh ở Ukraine. Ông không đưa ra bất kỳ kế hoạch cụ thể nào để đạt được mục tiêu đó. Tuy nhiên, theo nhiều nguồn tin, nhóm của Trump đã thảo luận về một số đề xuất. Đặc phái viên mới được Trump bổ nhiệm về xung đột Nga-Ukraine, Keith Kellogg, đã đề xuất một kế hoạch vào tháng 4 kêu gọi cách tiếp cận nước Mỹ trên hết đối với cuộc chiến Nga-Ukraine. Ông cho biết Hoa Kỳ nên tham gia các cuộc đàm phán để giúp các bên đạt được lệnh ngừng bắn ở Ukraine. Kế hoạch kêu gọi Hoa Kỳ tiếp tục cung cấp viện trợ quân sự để giúp Ukraine tự vệ. Tuy nhiên, viện trợ quân sự trong tương lai của Hoa Kỳ sẽ phụ thuộc vào việc Ukraine tham gia các cuộc đàm phán hòa bình với Nga. Kế hoạch cũng gợi ý rằng các nhà lãnh đạo NATO nên đề xuất hoãn tham vọng gia nhập liên minh của Ukraine để thuyết phục Nga tham gia các cuộc đàm phán hòa bình. Tiết lộ kế hoạch hòa bình của Trump, Phó Tổng thống đắc cử Hoa Kỳ J.D. Vance cho biết vào tháng 9 rằng Tổng thống đắc cử sẽ bắt đầu đàm phán với các nhà lãnh đạo Nga, Ukraine và châu Âu, và ranh giới phân định hiện tại giữa Nga và Ukraine có thể trở thành một khu phi quân sự, thì ông nói. Kế hoạch của Vance cho rằng Ukraine sẽ phải nhượng lại một số vùng lãnh thổ do Nga kiểm soát, bao gồm một số khu vực của Lugansk, Donetsk, Kherson và Zaporizhia. Các nước châu Âu có thể triển khai lực lượng gìn giữ hòa bình đến khu phi quân sự Nga-Ukraine, nhưng Hoa Kỳ sẽ không tham gia vào nhiệm vụ đó. Tuy nhiên, cả Moscow và Kiev đều cho biết họ sẽ không chấp nhận đóng băng xung đột. Trong một cuộc phỏng vấn với Sputnik, Bộ trưởng Ngoại giao Nga Lavrov cho biết Moscow sẵn sàng đàm phán để giải quyết xung đột Ukraine, nhưng các cuộc đàm phán này nên nhằm mục đích loại bỏ nguyên nhân gốc rễ của cuộc khủng hoảng và tính đến tình hình thực tế trên thực địa. Bộ trưởng Ngoại giao Nga Sergei Lavrov cho biết cả chính quyền Hoa Kỳ hiện tại và sắp tới đều có đủ đòn bẩy để khởi động các cuộc đàm phán về vấn đề Ukraine. Nếu Washington thực sự muốn chấm dứt xung đột, họ sẽ ngừng cung cấp vũ khí cho Kiev, yêu cầu các đồng minh của mình cũng làm như vậy, yêu cầu Ukraine ngừng bắn, nối lại quá trình đàm phán mà không có bất kỳ điều kiện nào, Lavrov nói. Ông cho biết cách tiếp cận của Nga để giải quyết xung đột ở Ukraine đã được Tổng thống Vladimir Putin nêu rõ trong bài phát biểu tại Bộ Ngoại giao Nga vào ngày 14 tháng 6 cũng như tại cuộc họp báo cuối năm của ông vào ngày 19 tháng 12. Đặc biệt, chúng tôi đang nói về việc phi quân sự hóa và phi phát xít hóa Ukraine, đảm bảo vị thế không liên kết, trung lập và không có vũ khí hạt nhân của nước này, và loại bỏ các mối đe dọa lâu dài đối với an ninh của Nga từ phương Tây, bao gồm cả việc mở rộng NATO. Ukraine phải đảm bảo các quyền tự do và lợi ích của công dân nói tiếng Nga và công nhận thực tế lãnh thổ mới, Lavrov nhấn mạnh.